Và sau đây Quỳnh xin được giới thiệu đến quý vị người thuyết trình kế tiếp. Người thuyết trình kế tiếp là bác sĩ tổng giám đốc của California là bác sĩ Trudy Carter. Bác sĩ Trudy Carter quản lý tất cả chương trình y tế của California và có hơn 30 năm kinh nghiệm trong ngành y khoa. I would like to join Mr. Chambers in thanking Assemblyman Tran and his staff for the invitation and giving us an opportunity to come out today and meet you. Trước khi bắt đầu, tôi muốn cùng Richard cảm ơn danh biểu tiểu bang Trần Thái Văn và nhân viên của ông đã sắp xếp buổi nói chuyện ngày hôm nay. We're going to talk about Medi-Cal benefits and some of the changes that I'm sure a lot of you have been concerned about. We're also going to talk about the Healthy Family Program. And also, we want to talk about, kind of finish the discussion, talking about the national health care and what's going on the national level, and then give you a little information on resources that are available here in Orange County. Để sơ lược buổi nói chuyện ngày hôm nay, chúng tôi sẽ nói về những thay đổi trong chương trình Medi-Cal và chương trình Healthy Family. Sau đó, kết cục của buổi thuyết trình ngày hôm của tôi sẽ nói sơ qua về những cái cải tổ y tế trên toàn quốc mà quý vị và các bác nghe rất là nhiều. Medi-Cal provides healthcare services for children, families, seniors, and persons with disabilities. This is a state and federal program, which means both the state and the federal government makes decisions about the program, including what type of health services are covered by the program and who can qualify for the program. Chương trình Medi-Cal cung cấp các dịch vụ sức khỏe cho trẻ em, gia đình, quý vị cao niên và những người bị khuyết tật. Đây là chương trình của cả hai tiểu bang và liên bang. Điều này có nghĩa là cả hai tiểu bang và liên bang đều có quyết định về chương trình, bao gồm những dịch vụ y tế nào được đài thọ và những ai có thể hội đủ điều kiện để gia nhập vào chương trình. Here are the healthcare services that are included in Medi-Cal. As you can see, doctor visits, laboratory tests and x-rays, hospital services, prescription drugs, and nursing home care. Remember, these are just some of the many services people get if they have Medi-Cal. Sau đây là một số dịch vụ y tế do chương trình Medi-Cal đài thọ. Khám bác sĩ, các thử nghiệm tại phòng lab hoặc là chụp quang tuyến X, các dịch vụ tại bệnh viện, thuốc theo toa của bác sĩ và các dịch vụ chăm sóc tại viện điều dưỡng chuyên môn. Và cũng có các buổi khám bệnh cho các trẻ em dưới 21 tuổi. Nhưng xin quý vị ghi nhớ là những dịch vụ này chỉ là một số dịch vụ mà chương trình Medi-Cal đài thọ mà thôi. Earlier this year, the state made the decision to cut 10 Medi-Cal services, or what the state calls the benefits. The state sent letters to tell people with Medi-Cal about these changes. If you have Medi-Cal, you would have received this letter from the Department of Healthcare Services. The letter stated that starting in July of this year, Medi-Cal would stop covering the following 10 benefits: acupuncture, audiology, which is really hearing test, chiropractic services, dental, incontinent creams and washes, optometry, optical lab and optical services, podiatry, psychology, and speech therapy. These changes did not apply to children or people living in nursing homes. Children and people living in nursing homes who have Medi-Cal continue to receive all these benefits. Bây giờ tôi muốn nói về một số thay đổi trong các sự đài thọ của Medi-Cal. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2009, tiểu bang đã quyết định cắt bớt 10 dịch vụ. Và quý vị cũng đã có nhận thư từ Bộ Y tế của tiểu bang California về những cái dịch vụ và bị cắt. 10 dịch vụ này bao gồm dịch vụ châm cứu, dịch vụ thính giác khi quý vị đi thử thính giác, dịch vụ chỉnh xương, các dịch vụ về răng, nha khoa, các kem hoàn nước rửa cho các thành viên tiểu tiện bất thường, các dịch vụ nhãn khoa, các dịch vụ làm mắt kính,
dịch vụ về bàn chân, dịch vụ về tâm thần và phát âm trị liệu. Nhưng những cái dịch vụ này sẽ không có áp dụng cho trẻ em dưới 21 tuổi hoặc các quý vị đang ở trong viện dưỡng lão. Các quý vị hoặc các trẻ em dưới 21 tuổi vẫn tiếp tục nhận được các dịch vụ này. The good news is that CalOptima will continue to cover 4 of the services that were cut in June by the state. CalOptima continues to cover audiology, so hearing test, chiropractic services, podiatry, and speech therapy for all our members. Và vì vậy CalOptima đã quyết định đài thọ 4 dịch vụ trong 10 dịch vụ bị cắt. Dịch vụ thứ nhất là dịch vụ thính giác, khi quý vị cần đi thử thính giác để lấy máy trợ thính. Thứ hai là dịch vụ chỉnh xương. Thứ ba là dịch vụ về bàn chân. Và thứ 4 là phát âm trị liệu cho tất cả các thành viên của chúng tôi. So your doctor visits, the laboratory tests, the x-rays, the hospital services, drugs, durable medical equipment, medical supplies, and all the over-the-counter drugs are still covered under the Medi-Cal and CalOptima. Thì những dịch vụ quan trọng khác mà quý vị cần đều vẫn được tiếp tục đài thọ. Thí dụ như khám bác sĩ, các xét nghiệm và chụp quang tuyến, dịch vụ tại bệnh viện, thuốc theo toa được bán ngoài quầy, các trang thiết bị y khoa bền bỉ như xe lăn hoặc là nạng trống, và tất cả các dịch vụ y tế đều vẫn tiếp tục được Medi-Cal và CalOptima đài thọ. The Multi-Purpose Senior Services Program and the Adult Day Health Care benefits are still covered. There were some changes in the in-home support services, but in-home support services for very fragile members will continue. The Orange County Social Service Agency has more detailed information on the in-home support service and would be more than happy to answer questions for you on those services. Chương trình dịch vụ đa dạng dành cho người cao niên, hoặc còn được gọi tắt là MSSP, và chương trình chăm sóc người cao niên vào ban ngày giống như quý vị đang có ở đây tại trung tâm Region West đều vẫn còn được đài thọ và sẽ không có thay đổi gì. Và có một vài thay đổi trong chương trình hỗ trợ tại gia hay còn được gọi là In-Home Supported Services. Và nếu quý vị có câu hỏi thì quý vị có thể liên lạc với Sở Xã hội tại quận Cam để biết thêm chi tiết. Some Medi-Cal benefits were cut, but CalOptima is going to continue the 4 of those 10 benefits. None of the other very important healthcare services were cut. So your doctor visits, your prescription medication, your hospital services, the adult day health care are still remain the same. CalOptima vẫn tiếp tục đài thọ cho 4 phúc lợi ngoài dịch vụ y tế, và xin quý vị cũng ghi nhớ rằng những cái dịch vụ y tế quan trọng như là đi thử nghiệm hoặc là đi các dịch vụ khác đều vẫn được CalOptima đài thọ. Điều cuối cùng mà tôi muốn nhấn mạnh ở đây là chương trình In-Home Supported Services hay còn được gọi tắt là IHSS. Nếu mà quý vị có câu hỏi về chương trình đó, xin liên lạc với cô nhân viên đại diện từ Sở Xã hội tại quận Cam.